Đây là bộ chuông nha các bạn nhé, bộ còi. Hướng cái chuông người thao không ạ? Đây là mình quay rất là xa nha. Anh em nghe có tiếng chuông không? Đây, gió đây, rất to. Đây là gần nhà mình ạ. Các bạn về bật loa to đấy nhá, nghe mới rõ. Kết thúc video đây nhá. Xin chào anh em ạ.